Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Kimi Trendy. Kênh của mình chuyên về đề tài là sống ở nước ngoài, tìm việc ở nước ngoài và hiện tại là Singapore và còn về phát triển bản thân nữa chứ. Nếu như mà các bạn nào quan tâm đến những chủ đề này thì nhớ check out những cái video khác của mình và cho mình một like, một subscribe và đừng quên chia sẻ video của mình cho những bạn mà cần tìm kiếm những thông tin này nha. Mình xin cảm ơn các bạn trước nha. Và bây giờ thì mình sẽ đi thẳng vào chủ đề ngày hôm nay, đó chính là 6 website để tìm việc ở Singapore. Xin mời các bạn theo dõi. Bạn nhớ là hãy theo dõi đến website cuối cùng nha, tại vì mỗi website sẽ có một ưu điểm và một nhược điểm riêng nha. Website thứ 6 đó chính là My Career Future. Thì website này trước đây được biết là Jobs Bank. Website này được điều hành bởi chính phủ. Có một thời gian giống như là năm ngoái á, thì lúc mà dịch khá là nghiêm trọng thì người dân local ở đây bị mất job rất là nhiều và chính phủ có quy định là công ty nếu muốn tuyển dụng thì phải đăng lên website này trước. Nếu như mà hình như là 14 ngày, nếu mình nhớ không nhầm là 14 ngày hay là 4 tuần gì đó, nếu như mà không tìm được citizen hay là permanent resident á, thì mới được đăng tải trên những cái website khác. Vậy thì tại sao thì mình lại đề cập tới cái website này? Đó là bởi vì khi mà bạn login vào cái website này, nếu như bạn apply job thì bạn cần phải login và nó sẽ đòi hỏi bạn phải login bằng SingPass. SingPass thì nếu như mà các bạn đang sinh sống và làm việc ở Sing hoặc là bạn là công dân ở đây thì bạn có thể đăng ký, trên đó có số thẻ của bạn và sẽ có thông tin cá nhân của bạn. Khi mà bạn login vào SingPass này thì nó sẽ hiện lên thông tin của bạn. Cho dù bạn login được đi nữa thì bạn cũng không apply được, tại vì có một số job á là chỉ cho permanent resident hoặc là cho citizen thôi. Cho nên là nếu như mà bạn có tìm được công việc ở trên cái website này mà nó đã đề cập đó là cho PR hoặc là permanent resident thì thôi không cần nộp đâu nha, để tiết kiệm được thời gian cho các bạn đi tìm những website khác ha. Cái website thứ 5 đó chính là Monster. Thì website này hồi đó là mình cũng được giới thiệu bởi người bạn ở đây. Lúc đó mình mở website thì mình thấy website cũng nhìn cũng khá là chuyên nghiệp á. Tại vì nó có cả rất là nhiều location, không những là Singapore mà bạn có thể là apply xin việc như là Hồng Kông, Philippines, India hay là Australia, với nhiều nước lắm. Thì mình cũng thử tạo profile trên đó, thì profile tạo ra cũng khá là dễ dàng, nhưng mà mình thấy giao diện thì mình không có thích bằng một số trang web khác. Nó cũng dễ dàng apply job thôi. Tuy nhiên về cá nhân mình thấy thì nó không có nhiều công việc như là những cái website khác. Và nhân tiện thì mình cũng muốn kể cho các bạn một câu chuyện, đó là hồi lúc trước á mình cũng apply job, mình thử apply job mình trên này cả Singapore, và hồi đó cũng từng thử một vài job ở Dubai. Xong rồi sau đó thì về cái mình nhận được một số email và offer mình công việc này, mặc dù là mình chưa có được phỏng vấn cho nên là mình biết ngay là scam. Không, rồi những công ty đó mới kêu là mình vui lòng liên lạc với những cái agency này. Mình nghe là mình biết mùi scammer rồi, cho nên là mình không có cái ấn tượng tốt về cái website này cho lắm. Và mình cảm thấy giống như là website này nó có lưu thông tin của mình khá là nhiều hay sao á. Mình vẫn còn nhận được một số email từ cái website này, và mặc dù là mình thấy những cái công việc đó là hoàn toàn không phù hợp với mình, nhưng mà mình vẫn nhận được qua rồi interview hay là job offer. Rồi các bạn cứ thử tìm hiểu thêm những người khác nói như thế nào, chứ bản thân mình thì mình không có cái ấn tượng quá tốt về cái website này. Website thứ tư đó chính là JobDB. Thì cái website này mình cũng được giới thiệu bởi bạn mình người Sing. Thì JobDB cũng là một trong những cái website mà được sử dụng phổ biến nhất ở Singapore, đặc biệt là đối với người Sing. Trang web này nó có ưu điểm là nó thu thập được thông tin của nhiều trang web khác. Ví dụ như chẳng hạn là bạn không cần tạo profile trên cái trang web này, thì bạn search cái từ khóa là Vietnamese chẳng hạn, thì bạn sẽ có một cái ID là
là có bao nhiêu cái job mà liên quan tới Vietnamese ở thời điểm hiện tại. Cái trang web tiếp theo mà mình muốn nói đến đó chính là Glassdoor. Trước đây lúc mà mình ở Việt Nam thì mình cũng không hề biết tới trang web này đâu, xong rồi không biết sao mà lúc mà mình search ra thì tình cờ mình thấy cái website này, thì mình cảm thấy cái website này rất là tốt nha. Nó có hiển thị rất là nhiều công việc nè, rồi mình chưa từng apply trên này, tuy nhiên là nó có một cái ưu điểm mà mình rất thích, đó chính là nếu như mà bạn đang muốn apply cho một công ty nào đó thì bạn chỉ cần search trên cái website này thì bạn có thể là nhìn thấy đánh giá của công ty này là tốt hay không, mức lương chi trả cho nhân viên là khoảng 1 năm hay là 1 tháng là bao nhiêu, rồi cái nhân viên mà từng làm việc ở đây đánh giá công ty đó như thế nào, hoặc là coi ngay cả nhân viên đang làm việc ở đây bạn có thể coi được đánh giá của người ta. Tuy nhiên là mình nghĩ là hình như là những cái đánh giá này là giấu tên, tuy nhiên là bạn cũng biết là đánh giá 4 sao, 3 sao, 4 sao, 5 sao để bạn có biết là công ty này có thực sự là công ty tốt hay không, và mức lương chi trả thì nó có có phải cao so với thị trường hay không. Cho nên là về trang web Glassdoor này thì mình khuyến khích là các bạn nên tạo profile trên đó nha, thử vận may của mình coi sao. Nói giống như là cờ bạc vậy đó, nhưng mà đây là một trang web tốt, các bạn cứ thử đi nha. Tại vì bạn phải tạo profile trên này thì bạn mới coi được đánh giá của nhân viên hay là mức lương chi trả cho trên cái công ty này nhìn chung là tốt hay là không tốt nha. Cái website thứ hai đó chính là Jobstreet. Mình nghĩ là chắc mình nhắc đến Jobstreet hơi nhiều trong những video của mình. Thì Jobstreet mình thấy đó là từ hồi ở Việt Nam thì mình cũng đã trước đây mình cũng đã xài Jobstreet rồi. Cái công việc mà trước khi mình ở Singapore á, thì mình làm ở Việt Nam mình cũng apply trên Jobstreet. Bản thân mình thấy là giao diện nó rất là dễ xài và nó rất là rõ ràng, có ghi lại mức lương cho cái vị trí đó bao nhiêu, rồi công ty ở location nào, quy mô của công ty như thế nào, và apply rất là dễ dàng, chỉ cần trong vòng một nốt nhạc. Mình thấy thì apply trên Jobstreet ở Singapore để tốn thời gian hơn so với ở Việt Nam một chút. Tại vì Jobstreet, nếu như mà ở Jobstreet ở Việt Nam thì bạn chỉ cần là click vô rồi bạn apply được, đúng không? Còn Jobstreet ở Singapore thì có một số công việc nó sẽ hỏi bạn một số câu hỏi giống như là bạn có kinh nghiệm trong lĩnh vực này bao nhiêu năm, 1 năm, 2 năm, 3 năm, 4 năm gì đó, hoặc là bạn có kinh nghiệm làm cho xài cái phần mềm này trong mấy năm. Rồi cái quan trọng nữa đó chính là nó sẽ hỏi bạn là permanent resident citizen hay là bạn là người nước ngoài hoàn toàn, hoặc có một số câu hỏi nó sẽ hỏi là bạn có cần công ty sponsor hay không. Đó là một việc quan trọng cho người nước ngoài đó, nên nó sẽ tốn thời gian hơn chút. Còn ở Việt Nam thì chỉ cần click vô là có thể apply được rồi. Tuy nhiên có một số job đó, nó sẽ link tới trang web của công ty tuyển dụng đó, thì bạn phải apply trên website, trên hệ thống của công ty đó thì mới được. Thì như các bạn đã biết là công việc đầu tiên ở Singapore của mình mình cũng apply trên Jobstreet. Thì hiện tại là mình đã có công việc thứ hai rồi. Mình khuyên các bạn là nên tạo một profile trên Jobstreet. Hình như là Jobstreet Việt Nam nó sẽ là một trang web khác, và Jobstreet Singapore thì trang web khác, cho nên là bạn phải tạo 2 profile riêng biệt nha. Mình sẽ chúc các bạn may mắn ở trên Jobstreet. Số 1 đó chính là LinkedIn. Thì thôi mình cho mình nói tiếng Việt cho nó vui vui nha, đó chính là mình sẽ gọi nó là LinkedIn nha. Nếu như các bạn chưa biết thì LinkedIn nó là một cái platform giống như là kiểu Facebook, nhưng mà Facebook là cho cuộc sống cá nhân, còn LinkedIn sẽ để cho công việc. LinkedIn thì bạn có thể là đăng cái CV của bạn trên đó nè, rồi bạn có thể đăng tải những cái status là liên quan đến công việc, rồi hơn thế nữa thì bạn có thể kết nối với những người khác, những cái người giống như là nó giống như Facebook là sẽ gửi lời mời các bạn, rồi bạn có thể kết nối với những người khác, những người khác nữa. Và thì trên LinkedIn bạn cũng có thể apply job giống như là trên Jobstreet hay là những trang web khác nữa. Tuy nhiên là ở
trên LinkedIn á, thì thường nó không có để mức lương cho vị trí đó đâu, cho nên là nếu như bạn muốn biết mức lương á, thì mình nghĩ là bạn nên search trên JobStreet để biết mức lương. Cái điều hay ở LinkedIn đó là nhà tuyển dụng có thể kết nối với bạn luôn. Trên LinkedIn thì mình cũng nhận được những cái tin nhắn từ nhà tuyển dụng, hoặc là những cái agency họ sẽ gửi tin nhắn cho mình hỏi là mình có quan tâm đến vị trí đó hay không. Cái công việc hiện tại của mình, công việc thứ hai ở Singapore, thì mình cũng thông qua LinkedIn đó. Và một số người bạn nước ngoài của mình thì họ thậm chí không biết JobStreet, mà họ chỉ toàn apply job ở trên LinkedIn thôi. Nên là mình rất là khuyến khích các bạn nên tạo LinkedIn. Bạn có thể kết nối với những người khác, giống như là những người Việt Nam khác đang sống và làm việc ở nước ngoài nè, hoặc là ngay cả những bạn ở Việt Nam, và bạn có thể kết nối được với nhân sự của một số công ty nữa. Mình nghĩ đó là những chia sẻ của mình trong ngày hôm nay. Mình xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Mình xin chúc các bạn một ngày vui vẻ, một cuộc sống vui vẻ và thực hiện được ước mơ của mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau nha. Bye bye.